Thị trường tài chính toàn cầu có vô số công cụ để giao dịch, từ ngoại hối, vàng, dầu cho đến các chỉ số chứng khoán. Nhưng giữa tất cả những sự lựa chọn đó thì có một đấu trường mà mọi nhà đầu tư tổ chức, ngân hàng trung ương và trader chuyên nghiệp luôn theo sát sao mỗi ngày, nơi mà phản ánh nhịp đập thực sự của nền kinh tế lớn nhất thế giới, đó chính là chỉ số S&P 500. Không ồn ào như Nasdaq, không quá tập trung như Dow Jones, S&P 500 mang trong mình sức nặng của toàn bộ thị trường Mỹ. Đây chính là lý do tại sao nó được xem như một kim chỉ nam của các nhà đầu tư lớn và cũng là một mảnh đất màu mỡ cho các trader cá nhân muốn xây dựng chiến lược đầu tư bền vững. Trong video ngày hôm nay thì kênh Xtrading sẽ chia sẻ cho các bạn, giúp các bạn hiểu vì sao S&P 500 là lựa chọn hàng đầu của các trader chuyên nghiệp. Và kèm theo đó thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một hệ thống giao dịch EMA cộng Production cực kỳ hiệu quả, đặc biệt dành cho những ai muốn săn sóng hồi trong xu hướng chính, tất cả thể hiện dễ dàng trên nền tảng Xnet. Đây là channel Xtrading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. Xtrading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với Xtrading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà Xtrading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Xtrading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh Xtrading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu vì sao S&P 500 là vua của các chỉ số. 1. Sự đại diện toàn diện nhất. US 30 chỉ gồm 30 cổ phiếu công nghiệp lớn, Nasdaq 100 chủ yếu tập trung vào lĩnh vực công nghệ, nhưng S&P 500 US 500 lại bao gồm 500 công ty hàng đầu thuộc nhiều ngành nghề từ công nghệ, tài chính, y tế, năng lượng, tiêu dùng, v.v. Giao dịch S&P 500 nghĩa là bạn đang đi cùng với xu hướng của toàn bộ nền kinh tế Mỹ, chứ không phải là một nhóm ngành cụ thể. Đây chính là một lợi thế cực kỳ lớn để tránh tình trạng biến động bất thường từ một cổ phiếu đơn lẻ. Thứ hai là hành vi giá mượt mà và thuần kỹ thuật. Vì là trung bình của 500 cổ phiếu nên cú sốc từ một vài mã sẽ được làm mờ đi. Biểu đồ của giá S&P 500 có xu hướng di chuyển rất là mượt, tôn trọng vùng hỗ trợ, kháng cự, trendline và các đường EMA. Điều này sẽ tạo ra một điều kiện lý tưởng cho các trader theo trường phái phân tích kỹ thuật, ít nhiễu, dễ đọc cấu trúc thị trường, phù hợp cho cả scalping, swing và bottom trading. Thứ ba là xu hướng dài hạn bền vững. Nếu như bạn mở biểu đồ tuần hoặc là tháng, bạn sẽ thấy một điều rõ rệt là S&P 500 có xu hướng tăng giá mạnh mẽ trong dài hạn. Lý do là nền kinh tế Mỹ luôn có thiên hướng tăng trưởng. Chính vì vậy, những chiến lược như buy the dip, mua khi điều chỉnh trong xu hướng tăng luôn có xác suất thành công cao hơn. Đây chính là một lợi thế mà không phải chỉ số nào cũng mang lại được. Trước khi bắt tay vào chiến lược thì bạn cần hiểu rõ được đặc tính kỹ thuật của công cụ mà mình giao dịch. Đầu tiên là ký hiệu và giá trị BOI. Trên Xnet thì chỉ số này sẽ có ký hiệu là US 500 hoặc là SPX 500 và mỗi broker sẽ quy định một giá trị BOI lot khác nhau. Vì vậy, bạn hãy vào hạng mục Specification trong phần thông tin sản phẩm để biết chính xác được giá trị của mỗi BOI theo USD. Và đây cũng là chính bước quan trọng nhất để bạn quản lý rủi ro và tính khối lượng chính xác nhất. Thứ hai là giờ giao dịch và phiếu qua đêm. Thời gian hoạt động mạnh nhất của US 500 là phiên Mỹ bắt đầu từ 8 giờ 30 đến 21 giờ 30 giờ Việt Nam, tùy theo mùa bởi vì sẽ có mùa hè và mùa đông. Đây là giai đoạn có nhiều biến động và thanh khoản cao, rất phù hợp để tìm điểm vào lệnh chất lượng. Nếu như bạn là swing trading thì lưu ý rằng giao dịch chỉ số có phiếu qua đêm swap. Vậy nên đừng quên tính phí này vào kế hoạch quản lý vốn nếu như bạn giữ lệnh dài ngày. Thứ ba là đòn bẩy. Xnet công kéo đòn bẩy rất là cao, ví dụ 1/400 cho chỉ số, nhưng điều này cũng đồng nghĩa với việc biên độ lợi nhuận rủi ro đều tăng. Do S&P 500 có biên độ dao động mạnh, cho nên bạn cần kiểm soát khối lượng vào lệnh một cách cẩn thận để tránh cháy tài khoản vì biến động lớn nhé. Sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tìm kiếm chỉ số S&P 500 và thực hành giao dịch của nó. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đăng nhập vào tài khoản Xnet của mình. Ở đây thì mình đã đăng nhập vào tài khoản rồi ha. Sau đó thì ở khung tìm kiếm chúng ta sẽ tìm S&P 500. Rồi, ở đây nó sẽ hiện ra ký hiệu của nó là US 500. Chúng ta sẽ nhấn tích chọn vào đấy. Lúc này thì biểu đồ US 500 đã hiện ra ngoài này rồi thì các bạn sẽ nhấn vào biểu đồ ha. Rồi, trước đó thì nó đang có một đà xả rất là mạnh luôn này, thấy không? Ở đây thì chúng ta có thể xem thông tin của US 500 bằng cách nhấn vào chỉ số này, sau đó nhấn vào đây và bấm vào chi tiết ha. Lúc này thì nó sẽ hiện cho các bạn tất cả các thông tin về US 500 này. Khối lượng giao dịch nhỏ nhất là 0.03 lot này. Sau đó là phí qua đêm. Các bạn phải lưu ý con số phí qua đêm này nha. Hiện tại thì mình đang dùng tài khoản standard của Xnet và phí qua đêm cho một lệnh mua sẽ là 119.5. Đây. Và thời gian giao dịch của nó. Tất cả thông tin các bạn cần đều nằm ở đây hết. Kích thước hợp đồng.
Sau khi xem thông tin rồi, nghiên cứu xong rồi thì bây giờ chúng ta sẽ trực tiếp đi vào thực hành trên chỉ số S&P 500 ha. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách cài đặt 3 đường chỉ bảo EMA. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cài đường EMA 200 trước. Chúng ta sẽ nhấn vào chữ F này, sau đó sẽ nhấn vào cửa sổ chính. Lúc này thì chúng ta sẽ tìm vào đường MA. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ nhập chu kỳ là 200 ha. Tiếp theo ta đặt màu cho nó. Ở đây thì mình giữ mặc định của nó là màu hồng luôn ha. Rồi, lúc này thì đã có đường EMA 200 rồi này. Sau đó nữa thì các bạn sẽ tiếp tục tương tự như vậy, nhưng mà lúc này bạn hãy cài cho mình chu kỳ là 50. Và chúng ta sẽ đổi màu ở đây. Ở đây thì mình sẽ cài cho nó một màu xanh. Và bấm xong. Thì tiếp theo nó đã hiện cho mình đường EMA 50. Và cuối cùng là đường EMA giúp các bạn xác định được điểm vào lệnh chính là EMA 34. Tiếp tục chúng ta còn sẽ nhấn vào dấu cộng. Sau đó thì tìm EMA. Rồi nhập chu kỳ là 34. Ok. Rồi lúc này thì các bạn đã hiện đầy đủ chỉ báo 3 đường EMA rồi. Việc của chúng ta là bây giờ sẽ phân tích dựa trên chỉ báo EMA. Rồi mình sẽ giữ ghi cho các bạn là khung H1 ha. Mình sẽ bấm qua biểu đồ để mình nhìn rõ hơn. Ở đây các bạn có thể thấy này. Mình xin lỗi ha. Mình quên mất là mình phải đổi cái màu của EMA 34 để các bạn dễ nhìn. Mình sẽ đổi lại cái màu của đường EMA 34. Mình sẽ đổi sang một màu xanh đậm hơn. Rồi lúc này thì các bạn có thể nhìn thấy rõ rồi này. Đường màu hồng là EMA 200, đường màu xanh nhạt này là đường EMA 50 và đường màu tím này chính là EMA 34. Vậy thì EMA 200 và EMA 50 sẽ đóng vai trò gì? Thì nó sẽ giúp các bạn xác định được xu hướng của thị trường. Còn đường EMA 34 thì chúng ta sẽ dùng nó là một vùng hỗ trợ kháng cử động để mà chúng ta tiên điểm vào lệnh chuẩn xác nhất. Ở đây đầu tiên thì chúng ta cần phải xác định được xu hướng trước khi mà muốn trade và tìm điểm vào lệnh. Mình sẽ bật xem qua khung H4 vì khung H1 bây giờ hơi khó nhìn. Thì lúc này khung H4 các bạn có thể nhìn thấy rõ này. Trước đó thì nó đang trong một cái chu kỳ tăng rất là mạnh, nhưng mà sau đó thì đã giảm về. Và hiện tại thị trường đang gần như là đang đi sideways. Và sắp tới thì chưa biết được cụ thể nó như nào, nên chúng ta còn phải theo dõi một thời gian nữa. Và tạm thời trong cái trường hợp này ấy, thì mình sẽ nghiêng về thiên hướng là nó sẽ sell. Nó sẽ giảm về cái vùng này trước, sau đó mới tiếp tục tăng lại. Nó sẽ giảm về cái đoạn này trước, sau đó thì sẽ tiếp tục tăng lại. Và sau khi mà đã xác định được cái xu hướng là giảm rồi thì lúc này mình sẽ quay về biểu đồ cung nhỏ để mà chúng ta tìm cái điểm vào lệnh nó chuẩn xác nhất. Mình sẽ quay về biểu đồ của cung M30 hoặc là H1. Và ở đây thì các bạn có thể thấy này, hiện tại thì giá nó đang nằm quanh của cái vùng EMA 34, có nghĩa là cái điểm này là các bạn có thể vào lệnh rồi. Mình giả sử nha, tại điểm này thì bạn có thể vào một lệnh ngay vùng này, ngay vùng 6673 này. Và SL thì chúng ta sẽ đặt ở đâu? SL thì chúng ta sẽ đặt ở dưới cái vùng giá trước đó đã giảm về. SL thì chúng ta có thể đặt tại đây. Còn TB thì chúng ta sẽ, trước mắt thì chúng ta sẽ đặt TB về tới vùng này. Nhưng mà sau đó thì chúng ta có thể cân chỉnh tùy theo cái nhịp điệu của thị trường nữa. Ngoài ra để mà giao dịch với EMA chuẩn xác hơn thì các bạn có thể kết hợp với mô hình nến. Giả sử trong cái trường hợp này khi mà giá nó đã chạm tới đường EMA 34, nhưng mà lúc này chưa có tín hiệu thì các bạn có thể đứng ngoài thị trường và chờ. Khi mà thị trường bắt đầu có những cái nến xác nhận đảo chiều hoặc là những cái mô hình nến thì lúc này chúng ta có thể vào lệnh. Giả sử trong cái lúc mà giá nó chạm về EMA 34, nhưng mà nó có thêm một cái nến pin 3 hoặc là một cái nến gì đấy xác nhận cho các bạn tín hiệu thì lúc này các bạn có thể tự tin vào lệnh chuẩn xác hơn ha. Đó là cách chúng ta kết hợp giữa EMA và kết hợp giữa Braxton để mà giao dịch chỉ số S&P 500. Quản lý tâm lý khi mà giao dịch chỉ số. S&P 500 là một thị trường có nhịp điệu nhưng không có nghĩa là nó không có cú watch stop. Một trong những sai lầm phổ biến nhất của trader là nóng vội khi mà giá chưa xác nhận hoặc vào lệnh quá lớn vì tin rằng thị trường sẽ tăng. Hãy nhớ rằng chiến lược có thể đơn giản nhưng kỷ luật là yếu tố quyết định thành công của bạn. Giao dịch chỉ số S&P 500 không phải là trò chơi đoán đỉnh đáy mà đó là nghệ thuật. Nương theo dòng chảy mạnh của thị trường kinh tế Mỹ, tìm kiếm những điểm vào hợp lý khi mà thị trường tạm nghỉ để lấy đà. Hệ thống EMA và Braxton không chỉ để dễ áp dụng mà còn giúp bạn loại bỏ đi cảm tính, tạo nên một phong cách giao dịch nhất quán và chuyên nghiệp. Nếu như bạn cũng đang tìm kiếm một công cụ giao dịch đáng tin cậy, thì S&P 500 trên Xnet là lựa chọn không thể bỏ qua.
Hãy bắt đầu luyện tập với khung H1 và hệ thống 3 đường EMA ngay trong hôm nay để nâng cấp tư duy giao dịch của bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, subscribe kênh Xtrading để nhận thêm nhiều chiến lược giao dịch.